Xin chào mọi người, lại là nhà sữa đây. Hôm nay là tập đầu tiên trong series trải nghiệm tất cả các workshop dành cho bé tại thành phố Hồ Chí Minh. Hầu như các workshop đều phổ biến dành cho bé từ 5 tới 12 tuổi. Việc tham gia workshop ngoài chương trình học mang lại nhiều lợi ích cho trẻ, giúp bé khám phá những kỹ năng mới như nghệ thuật, khoa học và thể thao, đồng thời tăng cường tính sáng tạo và khả năng tư duy phản biện. Trẻ sẽ có cơ hội giao lưu, hợp tác với bạn bè, cải thiện kỹ năng xã hội và giao tiếp. Khi hoàn thành các dự án của mình, bé sẽ cảm thấy tự tin hơn về bản thân và nhận ra những sở thích, đam mê của mình. Ngoài ra, các hoạt động thực tế còn giúp trẻ cải thiện kỹ năng giải quyết vấn đề, phát triển sự tập trung, kiên nhẫn và khuyến khích những tinh thần độc lập trong thực hiện nhiệm vụ. Việc đăng ký tham gia workshop cũng khá dễ dàng. Các phụ huynh có thể liên hệ trực tiếp qua hotline hoặc nhắn tin cho fanpage để được tư vấn và sắp xếp lịch tham gia một cách dễ dàng. Chi phí tham gia cũng không quá mắc đâu nè, nhưng mà rất là xứng đáng trải nghiệm nha. Giống như chi nhánh pizza này cũng ở gần nhà sữa thôi, chạy một cái vèo là qua tới. Mình đăng ký cho bé trước khoảng 2 ngày. Bé sẽ được phát đồng phục và được trải nghiệm tất cả những quy trình trong bếp. Đầu tiên là rửa tay sạch bằng xà phòng để đảm bảo vệ sinh trước khi làm bánh. Sau đó là nhồi bột thành hình dạng tròn và rải các loại topping yêu thích lên trên. Cuối cùng, bé sẽ nướng chiếc bánh của mình cho đến khi vàng ươm và sẵn sàng để thưởng thức. Nào, mời các bé tham gia cùng sữa nha. Do you like cheese? Yes, I do. Do you like tomato? Yes, I do. Do you like cheese tomato? No, I don't. Yucky. Ok anh. Bây giờ mình sẽ thịt sốt. Em muốn bánh cuốn đúng không? Do you like chocolate? Yes, I do. Do you like bell pepper? Yes, I do. Do you like chocolate bell pepper? No, I don't. Yucky. Do you like carrot? Yes, I do. Do you like cake? Yes, I do. Do you like carrot cake? No, I don't. Yucky. Do you like banana? Yes, I do. Do you like soup? Yes, I do. Do you like banana soup? No, I don't. Yucky. Em xếp đi. Em xếp đi. Xếp lại cho nó đều ra. Do you like meat? Yes, I do. Do you like donut? Yes, I do. Do you like meat donut? Tại vì cái này cắt No, hơn với lại. I don't. Yucky. Do you like strawberry? Yes, I do. Do you like milk? Yes, I do. Do you like strawberry milk? Yes, I do. Rồi không ăn cái này. Rồi mình bỏ ra. Rồi rã rồi. Đúng rồi, mình sẽ để miếng ở cái sốt này. Cái sốt này. Slice one for mommy, tasty, tasty, yum, yum. Slice two for daddy, spicy, spicy, hot, hot. Slice three for grandma, cheesy, cheesy. Slice four for grandpa, laugh, laugh, laugh. Slice five for baby, yum, yummy, yippee. Slice six for mommy, yum, yummy, yum, yum. Slice seven for daddy, what a treat, so nice. Slice eight for grandma, tasty, tasty. Slice nine for grandpa, laugh, laugh, laugh. Slice 10 Rồi bây giờ là for giây phút me, vinh dự của chiến sĩ nhỏ. Chúng ta đã được cấp giấy chứng nhận học nghề pizza. Quá trời vui luôn. Rồi bây giờ là 1 phút cảm Rồi nhận bây giờ con và biết ôn lại cái bài cách nha. làm ra bánh pizza chưa? Dạ rồi. Con bỏ mấy Con làm bánh pizza loại gì vậy? thanh cua. À, loại thanh cua. Sốt. Thanh cua phô mai á chứ. Phô mai hả? Sốt. Sốt hả? Sốt phô mai à. Ok. Và đưa tay ra. Bánh của con đâu rồi? Nó còn mềm nấu chưa xong. À. Ok. Giờ mình đợi ha. Mình đợi lát mình coi thành quả nha. Con nói đi. Nhưng mà Nãy làm bánh như thế nào? nó dẻo. Nó dẻo dẻo hả? Nó dẻo dẻo ngon lắm. Ờ.
Con chạm vô nó con có cảm giác gì? Cảm giác dẻo hơn. Mềm không? Mềm quá luôn á. Có lạnh lạnh không? Nó lạnh, nó màu mát thôi. Mát mát Không hả? có lạnh. Vậy ha. Bánh ngon. Lúc làm á thì cái bánh nó cảm giác như thế nào? Nó dẻo. Nó dẻo. Dẻo dẻo như kẹo dẻo. Như kẹo dẻo vậy hả? Dạ nó ngon Rồi không? lạnh lạnh không? Thử thử mùi đây dễ Thơm. ghê. Dạ. Em cảm ơn. Giữ cho con hả? Chú cho con. Rồi, đây là thành quả. Ừ. Trời, nó ngon. Như thế nào vậy? Nó ngon. Rồi nó như thế nào nữa? Nó ngọt. Ngọt ngọt hả? Nó ngon lắm. Nó có một cái hương này ngon đó nè. Cũng á. Cộng đi. Rồi, quy trình làm bánh pizza số 1 là gì? Số 1 là Cái tay. đúng rồi, số 2 là làm gì vậy? Thứ hai là tăng bột. Làm bột. Nặng bột. Nặng bột. Ok. Rồi sao nữa con? Thứ ba. Ba. Để bánh pizza lên lấy Lấy đồ cái gì bỏ lên vô, nè? bỏ vô, Rồi bỏ mấy vô, cái này sao? bỏ hành Ừ. cô vô, À, bỏ phô mai vô. ok. Rồi sao nữa? Thứ 4 thì đi nấu. Nấu. Bỏ lên cái gì vậy? Bỏ lên cái đĩa Cái lò. rồi đi Cái lò nướng. rồi nướng nấu đợi một chút nữa rồi xong rồi bưng ra ai rồi xong rồi mới ăn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video trên kênh của mình. Đừng quên bấm like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video thú vị khác. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!